tới tụi tôi vậy nè. Chỉ chút nhíp nữa hai cái đó thôi à. Nó còn cái nào bây giờ mình đứng chút chụp hình cái ai căng nè. Đã chút. Thì ai coi. Nãy vậy con tiếng hơi lên chút lên cho mình chiếc nào kia cho mình tao mình. Phải mới được. Mà thôi chụp cái tàu lớn mà đi chiếc gầm nhỏ. Rồi chịu thôi. Tiếng quen hả, quên quen tiếng. Cảm ơn có qua có lại đây. Bao nhiêu chiếc cruise cập bến bữa nay. Đây là chiếc Voyager and Icon of the Sea. Bây giờ mình đang lên trên Cozumel. Oh wow, đi tàu á. Wow, another cool. wow. Another one coming. Hey, em.